Nhịp nhịp hả mày? Rồi, quay lên. Mang vô. Mang vô cái đèn á. Mang vô đèn đắng. Thứ gì? Con này nhỏ hơn con cá Mang của tới, Út. mang tới cái đèn làm gì à? Lại đây luôn ha. Đó, lấy kiếm mẻ đi. Ai dính, bà dính. Ổng. Một lại đi. Vì sao? Em thấy nè. Hàng làm sao? Có banh nhà nổi. Góc nó con bên dưới nó. Vọt ra hết rồi. Này chưa cần xài vọt, khỏi xài vọt. Ọt. Anh nước chảy là mày chết. Nước chảy là khỏi cần giặt mày. Nắm đuôi trong cá cha rồi. Chụp lên tấm hình. Nè.
Đó bên hàng khủng. Đấy. Đó bên hàng khủng. Đấy. Cá bự mà bà không biết bắt. Là ủa sao cái cần của anh dưới qua tới bên mình dưới rồi trời. Tôi nghĩ lên cũng còn giật nữa, tôi la rồi chắc cái cần của ông. Anh có đầy con đầy miệng. Nội ở ngoài mày đi đâu hết rồi lại. Thôi quá. Nó giả này. Nhịp hả mày? Nó dữ. Không dữ. Dữ à. Mày gì chứ? Nó hạnh hay gì nó dữ. Nó dữ quá dữ. Cũng ha con. Dữ cũng chết.
Không, con nó cầm được mà, con nó không sao đâu. Cá út cầm thoải mái. Ngát thì sợ đâu, cá út không. Cá út nó cầm nó hiền khô à. Câu nữa thì tới hồi bắt nó cực khổ. Cái dứa nó có chết không em lại em bắt? Dưa chứ chà. Chết hả? Cá út là không chết đâu. Còn vậy, cá út nó cũng cầm ngay ngạnh nó thành nó cứ dứt thôi chứ sao. Mà cá út đụng chúng là nó ấy lên nè, nó không có lắc giống kiểu ấy. Nó không có lắc giống con cá ngát. Ôi cái bãi chiến trường 11 đêm.